chạy về đời phía anh, cánh tay này dài rộng lắm. Chạy về đời phía anh, trái tim này cũng ấm lắm. Chạy đi đâu nữa em, chỉ có bên anh là nơi an toàn nhất rồi. Đừng đi đâu, chạy về đời phía anh. Chạy về chẳng ai còn cô đơn. Em biết không, đôi lời nói ở trong trái tim anh đã gìn giữ qua tận mấy xuân xanh. Anh yêu em tất cả chân thành. Cứ từ lúc em sớm nói lời chào đến nay, anh đã thấy yêu em đến điên đầu. Người có anh và em hỡi, nay mình nên trong thì hãy nhớ luôn thật trân trọng. Em biết không, em biết không, có người nói em giả khu ngân hà nên mới lấy đứa người giống anh mà. Mà thật ra người may mắn là anh nha. Và em biết không, ai cũng thấy anh đẹp trai sáng ngời, trung thành với bao người ở bên ngoài. Mà ở bên em như là trẻ con lên 10. Cứ từ lúc em sắp nói lời chào đến nay, anh đã thấy đến điên đầu. Người có anh và em hỡi, nay mình đã lên bờ nên trong thì hãy nhớ luôn thật trân trọng. Em biết không, gái lớn gái chồng, ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai.
em ơi ngày mai theo anh về Vinh đi. Hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hết chơi bời. Về bên nhau ta xây nên phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Dân chơi xứ biển, em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy, đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mặt trượt, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đất mấy ngàn hecta, thú mua tà nhã là trồng thảo dừa, đợi em dưỡng ngang phải gọi là mướt mê lem mê lem. Có một vết xứ bà áo bà ba trong gió lướt trước, nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già thích chơi lan đột biến, còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tôi sắc với mấy bờ trên cô rác xin bôi. Cành chung cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời. Nhưng mà lương tháng thì anh không được giấu, để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em pha. Chiều chiều chở em đi mua cà rá ngon ngà cầu hát tích tình tình ta. Cháy lên tình yêu, oh oh. Nhịp chung bước ngân vang lên khúc ca. Cười giờ miền Tây đi anh, cười giờ miền Tây nha anh, cười giờ miền Tây mai sau anh sẽ sang giàu. Cười về trong đêm tân hôn, kiếm được thằng cu thôi ngô. Gia đình hai đứa ăn mừng chung lớn ta cùng nâng ly. Có ai tương lai rộng dài, nếu em không ngại thì để ngày mai anh qua thưa ba má em cho mình làm quen, biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau cất lên tiếng gọi mình ơi. Nghĩ thôi cũng vui, có em là nhất rồi, thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu lắm kè rèm pha. Ôi à à à. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà. Hai bên gia đình cũng rất ân tình, cho nên đôi mình sẽ để hai nhà bàn chuyện thông ra. Anh qua thưa ba má em cho mình mà em biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau cất lên tiếng gọi mình ơi. Nghĩ thôi cũng vui, có em là nhất rồi, thế nên sớm thôi
trông không lỡ mất duyên tơ hồng. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Còn ánh mắt đây sáng long lanh, như trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dây góc kia trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón nữa. Giờ đây chung trên mây ta cùng đón tương lai, ta cầm tay ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó dù mưa gió ta cùng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là chiếc xe nắng lại. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, dòng chung nhau. Alo em ơi, đang lấy xe chuẩn bị ra về. Mười tới mười một sau lưng muốn kể về em ngày dài ghê. Công trường nắng gió vui bọng làm anh mỏi như cả đôi vai. Nhưng chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Này anh, hôm nay anh có thể về về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chờ cơm. Em ơi hôm nay anh về muộn đang vội đến phòng thu. Bản tin tài sự và mic tape vẫn còn đang ngơ ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoa đỏ chẳng cùng em được chuyện gần xa. Thêm ngày lo viết câu hát về người ta thở hơi bao đầu. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì như tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì như tối em thức muốn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bà này anh xin đưa tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Đang chén rượu giao vui, vậy mà sao chưa thấy đâu bao mùa trăng không thấy cao trầu. Em mong chờ câu anh hứa mai này qua đón em mừng dâu. Rồi từng đêm lén nhìn nhau trao vài câu hỏi hàng ấm nồng, chẳng cần nhung gấm giao sang thiếu gì đâu nơi anh tấm lòng. Đồng bằng sông nước mình này đâu có thua xa gì phố đô thành, thôi mà như có thương hãy tỏ tình xưa cho đành. Anh ơi nắng mưa giang dầu về nhà xin má không dâu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.
kính thưa các cô, trong các bạn, thưa toàn thể cái hôm nay rất là vinh dự là tôi được làm đại diện cho gia đình nhà họ nhà Trang, cũng như là thay lời cho ông bà An Phượng làm đại diện cho gia đình nhà Trang. Và lời đầu tiên cho phép tôi xin được bày tỏ sự cảm ơn gia đình nhà Trang chúng tôi tới gia đình nhà gái đón tiếp thay mặt nhà Trang chúng tôi tất cả đoàn họ học sinh khán giả và tổ chức một bữa tiệc lễ vu quy rất là sang trọng và vô cùng ấm áp. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác cùng quan viên gia đình họ nhà gái, hôm nay phái đoàn nhà trai chúng tôi sang đây gồm có đầy đủ các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác của hai bên gia đình nội ngoại của chú rể Hữu Dược và cùng bạn bè nam nữ thanh niên. Để bày tỏ thiện chí của ông bà mong muốn được đón cháu Thùy Trang về bên gia đình nhà trai chúng tôi. Hôm nay gia đình nhà trai chúng tôi có cưới chồng, xin dâu để thưa chuyện cùng với các cụ, các ông, các bà về gia đình nhà gái bên này. Và sau đó cũng nhờ các cụ hình trình nên giám viên để cho phép chính thức gia đình nhà trai chúng tôi đón cháu Thùy Trang về bên gia đình nhà trai chúng tôi thành hôn. Cảm ơn các cụ, các bà, xin chúc con các bà mạnh khỏe, hạnh phúc và nhà. Mình thưa các cụ, các ông, các bà, thưa cô dì, chú bác, toàn thể bạn bè của cô dâu cũng để thay mặt cho hội nhà gái xin được đón nhận cháu Dược làm rể con trong gia đình nhà gái của tôi. Lần nữa tôi xin thay mặt gia đình nhà gái xin cảm ơn tới tất cả các cụ, các ông, các bà trong hai họ. Xin chân thành cảm ơn. Dạ vâng, kính thưa các cụ à, cho phép tôi xin được trân trọng giới thiệu là hôm nay kính thưa các cụ à, cho phép tôi có tiếp đôi lời. Đó là hôm nay đi cùng với phái đoàn nhà trai chúng tôi thì có mẹ thân sinh là chú rể Hữu Dược, đó là bà Phượng, và đã có mặt tại hôn trường cưới của gia đình nhà gái chúng ta hôm nay. Vì lý do sức khỏe thì ông bà An Phượng có nhờ bà Thím là thím ma của chú rể Hữu Dược sẽ thay mặt gia đình nhà trai là có cưới chầu kim dâu và sẽ đặt trao cho xin phép được trân trọng kính mời là bà Sinh và sẽ là đại diện của gia đình nhà gái nhận cưới chầu kim dâu của gia đình nhà trai chúng tôi. Cất ra, cất ra. Lắp ở dưới luôn ạ, để lắp ở dưới. Ok, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, rồi chống nhau. Làm nó lên nào. Bố đi bố lên. Quế, chống lên. Bố đi, bố đi. Đáp ơi. Bây giờ vào đó cho nhau đi. Cắm ra nào. Bảo bác con dâu trước. Trời con. Biết thương kia khui cứ hấp bận. Kiên kiệt từ từ phút xa. Cha đừng lo tương lai sẽ có con dâu anh thì cùng mẹ cháu ta. Đi đâu ai cũng hỏi
cô bà chú bảy gặp mặt anh là hỏi khi nào thì mày mới rước dâu mới 30 còn tụi ăn tụi chơi mà đâu dám tính tới chuyện gia đình mà xui ghê anh là dính với em tính ra duyên của hai đứa hỏi hẹn theo anh là xe cùng nhau mình đi ra mắt với họ hàng tình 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 tan tình tan không khí hôm nay đồn đèn thêm dắt con dâu về nên sớm chân sớm dưới ai nấy cũng vui mừng còn cha anh cũng đã nói với anh tụi mày cưới nhau đi mọi thứ cứ để tao ra duyên tao mình theo đầu cao rước con dâu ngoan về nhà mời đã sống quyết định làm đám cưới thôi họ hàng hai bên chấp nhận thì mình tới luôn lòng thì nôn nao đón chờ ngày qua rước dâu không vì một mai chúng mình sẽ là của nhau 1 2 3 vô khui bia đi bạn ơi lớn bia đi bạn ơi cùng nhóm môi lại ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy tao lắc
Sắp xin nghĩ nghe em đâu có
ai nói yêu em và cuộc đời bão giông, nào ai biết đâu ngày mai trái tim cứ yêu cứ thương dù có sai. Mình tìm thấy nhau ngỡ như ánh sao vụt sáng, ngàn vạn tiếng yêu sẽ tan hết bao ưu phiền. Một lời nhớ thương làm cho trái tim em nhận ra có mấy ai yêu em được bằng anh. Thương đẹp như hoa, lời ngọt ngào tô thêm lá, cùng ngồi cạnh bên nhau mình đắm say hoàng hôn nơi chiều tà. Có biết bao nhiêu ước vọng hai ta hẹn ra, về tương lai chẳng xa, con trai bên nhau mãi mãi đến khi già. Chỉ cần là anh thôi, chẳng vội vàng đợi anh tới, mình cùng dành cho nhau từng tháng năm đẹp nhất của cuộc đời. Nắng sớm lung linh trước mặt như câu tình ca, đẹp như duyên tình ta, cho nụ hôn bao thiết tha, tình yêu sẽ làm ta.
ngựa phi yên quá lâu nay vì hoa cùng anh đã xanh xanh mang theo cao trào sân lê ngày đời bình an duyên phu đê từ đây cây đắng mang đồng sẽ có đôi vai anh cùng gọi nhau hai tiếng vợ chồng suốt đời em ơi em có biết tình yêu anh trao cho em thắm thiết từ như biển lớn yêu con sông dâng trào đêm giờ anh hay ngắm nhìn lên bầu trời trên cao thầm mọi vì sao chân nào còn lấy được nàng và anh trong sông xuôi không phải tính tới lui liều một phen đi ra gặp em ngỏ lời cầu hôn cầu mong em cho anh ôm hôn để tìm mừng mình chốt luôn em thẹn thùng làm anh vui quá chừng ngờ phi anh quá anh lâu nay vì hoa cùng anh đã sáng sàng mang theo cao trầu xinh lê ngày đôi mình nên duy phu đê từ đây cây đắng mang nồng sẽ có đôi vai anh cùng gọi nhau mà đi
bây giờ chỉ còn không bước tới. Anh đây đẹp trai lại còn vui tính, anh độc thân nhưng lại rất chung tình. Thương ai thương ai thương ai thương ai là anh thương hết mình. Anh này độc thân vui tính, tình nghĩ bề ngoài cũng xinh, đẹp người đẹp nết, đẹp luôn kể tình tình. Qua sao tìm hoài hôm nay chưa có ai chịu bưng, qua mấy chục nồi bánh chưng anh vẫn sống hôm một mình. Anh đi nhờ người mai môi tìm nơi chung đôi, ít cô ít cô đi chiều anh mong từng anh đi bé ơi. Ok thì anh lên dây gom mình đi ngồi ngay hôm qua bên nhà gái anh chơi ơi nay bao qua tôi đang chơi ru mừng cầm chân tay rồi còn chi mà phải nghi ngờ cạn ly đi bé ơi. Sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh nắng tung bay đồ vui mùa đông lạnh mùa đông lạnh qua
bông nở rồi em có biết không, xuân khi cánh nắng cũng bay nổ đồ vui mùa đông quanh. Mùa đông đã qua rồi nè, thì mình cũng đã đông xuống rồi, chờ chi mấy người lớn ta vẫn đi mà không tin mà. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em không thành hôn, còn chờ anh cũng đã mang qua cầu mong hay bên ta từng nhau. Và nhờ cô bác đang xa tới chung vui ngày cưới của ta, sáng năm cô bé sinh ra ba má ta vui nhất ta thiên ca. Năm nay sao mà vui quá xá, đặc biệt hơn cả là được rước em về nhà, gặp ba mẹ rồi cùng ngồi vui cá miếng nước tí trà, thế là nó thành xuôi giá. Em còn ngày chi nữa, không có biết. Đưa tay anh nắm xây đắp một căn nhà, trong đó có đôi mình và bằng tiếng cười trẻ thơ, sống mà không cần nghĩ tới những chuyện u mơ. Xuân sang hoa lá đâm bông nở, rồi em có biết không, trên kia cánh nắng cũng bay nổ đồ vui mùa đường quanh. Mùa đông đã qua rồi nè, tình mình cũng đã đông xong rồi, còn chờ chi những người ơi ta sẽ đi yeah. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em không thấy ngủ, đâu chờ anh cũng đã mang qua cầu mong hai bên đã từng. Và nhà cô bác tham gia tới chung vui ngày cưới của ta, rằng năm cô ấy sinh ra ba má ta vui mừng ca. Các ông, các bà, cô dì, chú bác và
đó, anh chị em cùng các bạn nam nữ thanh niên của cháu Trang đã cùng đoàn nhà Trang đưa cháu Trang về có mặt tại hội trường nhà Trang đúng giờ và có sự đón tiếp rất là nồng ấm và thân tình của đoàn nhà Trang. Tôi xin được thay mặt cho toàn thể các thành viên bên gia đình nhà gái xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới toàn thể tất cả các cô, các ông, các bà và các thành viên bên gia đình nhà Trang chúng ta. Ngay thì cháu Trang đã được là dâu, là con của ông bà An Phương và cháu Dũng thì cũng đã là con rể của gia đình ông bà Hà Sinh. Đó thì chúng tôi cũng rất là mong là cháu Trang được các cụ, các ông, các bà quan tâm chỉ bảo thêm cho cháu để cháu sớm hòa nhập với cả nếp sinh hoạt của gia đình và hoàn thành tốt cái vai trò làm dâu, làm con trong gia đình và làm họ nhà trai chúng ta. Thế thì cũng là lời cuối, cũng xin được cháu gửi lời chúc sức khỏe tới cả các cụ, các ông, các bà cùng các thành viên Việt Nam đó trong trường hôm nay. Vâng, và cũng trân trọng giới thiệu và kính mời bác trưởng đoàn gia đình nhà Trang sẽ cùng khởi thân đứng dậy để bổ sung lời phát biểu cần thiết, đó là những lời cảm ơn. Trân trọng kính mời. Và dạ vâng, kính thưa các cụ, các ông, các bà và kính thưa quan viên hai họ. Vâng, cho đến giờ phút này buổi lễ thành hôn của cháu Hữu Dương và cháu Thùy Trang và đã diễn ra hết sức là long trọng và rất là hạnh phúc và được sự kết hợp và rất là chặt chẽ giữa hai bên gia đình, đó là ông bà An Phương cùng với ông bà Hà Sinh và sự kết hợp rất là tuyệt vời của các cụ, các ông, các bà và các bạn trẻ nam nữ thanh niên của hai bên gia đình đã vâng, đã có một buổi tổ chức lễ thành hôn rất là hạnh phúc và cũng không biết nói gì hơn. Xin được thay mặt cho gia đình họ nhà Trang xin được cảm ơn các cụ, các ông, các bà bên gia đình nhà gái cũng như toàn thể hội hôn và xin được chúc hội hôn chúng ta hạnh phúc, bình an và xin cảm ơn ạ. Vâng, đúng, thật là lời của hai bác thật tuyệt là tuyệt vời. Mọi người thảnh thốt gần xa ra về, còn tôi quê ở Hà Nội, cưới xong đôi lứa tôi về nhà tôi. Cảm ơn đất, cảm ơn trời, cảm ơn với khách mọi người gần xa, cảm ơn nghĩa mẹ tình cha, cảm ơn họ thông gia đường về, cảm ơn các bạn đường về bình an, cảm ơn đến các cơ quan gia đình, xin được muôn vàn cảm ơn. Thưa quý vị, chương trình lễ thành hôn của đôi cô dâu chú rể Hữu Dược và Thùy Trang đến đây thành công tốt đẹp. Một lần nữa xin phép được thay lời từ phía hai bên gia đình, đó là lời tối đôi cô dâu chú rể Hữu Dược và Thùy Trang. Xin được cảm ơn những tình cảm của toàn thể quý vị đã không quản ngày đường xá xa xôi, bớt chút thì giờ vàng ngọc chuyển về đây chúc một ngày phúc. Xin cảm ơn, xin kính chào và chào tạm biệt hết quý vị và đám cưới khác ạ. Xin chào, chúc quý vị ra về thương lâu bình an. Xin chào. Chẳng mong cao sang quyền quý, sóng gió này anh chẳng mong gì hơn. Nhưng lúc em buồn không thể làm gì khác hơn, chỉ biết lắng nghe sẽ chia khúc em. Nhưng lúc em cười chẳng điều gì hạnh phúc nhất, với anh tất cả đơn giản chỉ vậy thôi. Chẳng ai tình ra là đã hợp nhau đâu, vì nếu như yêu thương nhau họ sẽ thay đổi. Yeah.
Dược tới các cụ, các ông, các bà và gia đình nhà ông bà Hà Sinh của bên gia đình nhà gái. Vâng, xin được cảm ơn mọi người rất nhiều. Mọi người, và ngay bây giờ xin mời quý vị sẽ cùng hướng mắt về sân khấu để cùng chào đón một chàng trai vô cùng lịch lãm và phong độ, đó chính là chú rể Hữu Dược, và một chàng thật lớn quý vị đi ạ. Thưa quý vị, một nụ cười rất tươi. Kính thưa quý vị, xin được chào đón chú rể Hữu Dược ạ. Bắt tay thế ạ. Xin hỏi chú rể, lúc này cảm xúc đang nghĩ gì, tâm trạng của bạn ra sao? Rất là vui, và chúng tôi nghĩ rằng cái niềm vui này còn nhân hơn nữa. Và ngay bây giờ thì bạn đã sẵn sàng để nắm tay cô ấy đi hết cuộc hành trình này chưa? Em sẵn sàng rồi. Nói tôi sẵn sàng thật to có được không ạ? Tôi sẵn sàng. Vâng ạ. Và ngay bây giờ xin mời quý vị hãy cùng với chúng tôi, cùng với chú rể hướng tầm nhìn về phía nơi mà chúng tôi nói là cánh cổng của hạnh phúc, để cùng chờ đón nhân vật quan trọng thứ hai, một cô gái kiêu sa trong bộ váy trắng tinh khôi và đi rất hạnh phúc, đi bên cạnh đó là người cha đáng kính của cô dâu. Xin quý vị dành một tràng pháo tay nồng nhiệt để cùng chờ đón. Xin mời quý vị có một tiếng hạnh phúc thì hay gọi là buông tay. Của bế cha mẹ đã buông tay để con cái của mình khôn lớn trưởng thành hơn, và để rồi một ngày họ lại lớn lên, cha lại một lần nữa buông tay để con đến được với người con mà đã lựa chọn, người con đã yêu thương. Và xin được cảm ơn ông với tất cả những điều tuyệt vời mà ông đã dành cho con gái của mình trong suốt bao nhiêu năm qua. Ngày hôm nay con gái ông sẽ có một cuộc hành trình mới, một chặng đường mới bên người mà cô ấy đã và đang lựa chọn. Và xin mời chú rể hãy xuống dưới để đón người vợ của mình, người mà kể từ ngày hôm nay anh gọi hai tiếng mình ơi. Xin được cảm ơn. Những giai điệu âm nhạc đã nâng bước tới với cô dâu và chú rể. Và trên sân khấu của chúng tôi lúc này đây, đó chính là hai gương mặt dạng người hạnh phúc nhất, chú rể Hữu Dược, cô dâu Thùy Trang. Xin phép được cúi chào ngân tiếp cảm ơn tới tất cả quý vị. Xin mời. Hoa kia thì đã trao rồi, xin hỏi đồ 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 để chú rể đã trao cho em chưa? Lúc này chú rể có quyền dành cho cô một đồ hôn tình rồi đấy ạ. Tôi chẳng có kịch bản nào hướng dẫn hai bạn làm điều này. Hãy trao cho nhau một nụ hôn, một cái hôn đó là tùy hai bạn ạ. Nào, 1, 2, 3, hôn em thì hôn thẳng vào môi, đừng thơm lên má mà cho em rồi. Nếu có bị nụ hôn thì không cần sâu như hạnh phúc để cô vợ. Xin được chúc mừng và xin được chia sẻ với cô dâu chú rể một điều như thế này này. Con người ta khi sinh ra trên trái đất này, họ gặp được nhau là bởi chữ duyên, yêu nhau là bởi chữ nợ, và sống hạnh phúc bên nhau hay không là bởi chữ tình. Hy vọng rằng cô dâu chú rể sẽ đủ nợ, đủ duyên, đủ tình để nắm tay nhau vượt qua tất cả những sóng gió trong tương lai. Thưa quý vị, nếu đủ nắng thì hoa sẽ nở, nếu đủ gió thì trong trống sẽ quay, nếu đủ yêu thương thì hạnh phúc sẽ đong đầy. Và việc làm tiếp theo trước khi về sống chung một mái ấm gia đình. Và ngay bây giờ xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng trao cho nhau những kỷ vật vô cùng ý nghĩa thiêng liêng, đó là trao cho nhau cặp nhẫn yêu thương. Xin mời chú rể sẽ trao nhẫn cưới cho cô dâu Thùy Trang. Thưa quý vị, đôi nhẫn cưới là biểu tượng của sự gắn kết tình yêu, đã được cô dâu chú rể trao gửi cho nhau. Thể hiện trong thời khắc này, họ đã chính thức trao cho nhau tình yêu, trao cho nhau cuộc sống, trao cho nhau tình nghĩa vợ chồng. Và chính thức kể từ thời khắc này, họ đã chính thức nên vợ thành chồng. Một tràng pháo tay thật lớn, thật âm ý để chúc mừng cái tình yêu sâu mỉ và bền bỉ. Hai bạn giơ hai bàn tay của mình lên ạ. Đám cưới chủ sẽ là và tiếp theo xin mời hai bạn tiến tới bàn sân bay để thực hiện nghi thức đầu tiên, đó chính là nghi thức rót cát. Xin mời cô dâu đứng một bên, chú rể đứng một bên. Và nghi thức rót cát hay còn gọi là rót cát hợp hôn là sự kết hợp của những hạt cát
những phần tử rất nhỏ với hàm ý hòa quyện sự gắn bó không thể tách rời, và cát cũng là sự đồng ngâm trong câu nói như ý cát tường. Và nghi lễ rót cát thở hôn ngày hôm nay là để thay lời chúc song hỷ tâm môn như ý cát tường, và một tràng vỗ tay thật lớn quý vị hãy cùng vang lên để chúc mừng cho đại gia đình đi ạ. Xin được cảm ơn quý vị. Và tiếp theo tình yêu đời trời là hạnh phúc, và hai bạn đang rất và bạn rất hiểu ý nhau, đang góp lên nhà khác vô cùng ý nghĩa ngày hôm nay. Vâng, một chai chưa đủ, đông đầy rót thêm chai nữa cho tràn trề yêu thương, rót nửa một thôi ạ. Chú rể bóc quay về mỏ vàng ở bên ngoài ra. Bên trong có một cái dây thép tắt nút chai. Hãy xoay theo hướng kim đồng hồ và lại bỏ cái dây thép đó ra. Muốn sức mạnh nổ to thì chú rể phải làm sao quý vị ơi? Phải xúc lên đúng không ạ? À, chú rể ơi, tôi hết câu được đấy. Cô dâu ơi, tiếp sức cho chú rể. Kia là hai ly rượu nghĩa vợ tình chồng. Còn ở bên cạnh đó là hai ly rượu ân đức. Vì một lát ở đây, chúng tôi thưa với quý rằng công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng kính trọng mẹ cha, một sự bừng về rất duyên dáng, rất đáng yêu, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Xin mời cô dâu tiếp sức để rót nửa một ạ, rót bốn ly ạ. Đó, đó là hai ly rượu ơn nghĩa vợ tình chồng, còn bên cạnh là hai ly rượu ơn đức. Và ngay bây giờ, cha thức chúng con trân trọng giới thiệu và kính mời bố của cô dâu cùng bố của chú rể. Vâng ạ, sẽ cùng tiến lên sân khấu để cùng nhận những ly rượu báo hiếu chính tay từ hai người con của mình. Trân trọng kính mời. Vâng, trước tiên để tỏ lòng thì hiếu thảo xin mời cô dâu dâng rượu bố chồng. Và tiếp theo xin mời chú rể dâng rượu bố vợ để tỏ lòng thành kính và lòng biết ơn sâu sắc. Ly rượu mừng tràn đầy hạnh phúc. Ly rượu này xin được chúc phúc mẹ cha, vì con cha mẹ chóng già, ơn sâu nghĩa nặng như là biển đông. Hôm nay nên vợ thành chồng, suốt đời con sẽ hết tỏ lòng khắc ghê ạ. Xin ạ, dâng rượu đi ạ, cố vợ đi ạ, còn hai ly trên bàn. Xin mời chú rể đưa giúp cho cô dâu một ly. Sau đó xin mời hai bạn đứng giữa và bố mẹ, bố của mình ạ, hai người bố của mình ạ. Chú rể đứng về phía bố của mình. Và ngay bây giờ, bên các góc bàn trà đã có sẵn ly trà, chúng ta thay bằng rượu đồng thanh rơi, rơi tập to có được không ạ? Những tiêu dùng của vị lớn bao nhiêu thì cô dâu chú rể xin gặp nhiều may mắn bấy nhiêu ạ. Nhà trai đâu ạ? Quá bé nhà trai đâu? Nhà gái đâu ạ? Hai bà đâu ạ? Sẵn sàng chưa? 1, 2, 3, rô, 2, 3, rô và 2, 3 chúc mừng hạnh phúc nha. Và ngay bây giờ 1, 2, 3 chúc mừng hạnh phúc. Xin mời ông già yêu ạ. Chú ý và cô dâu chú rể, xin mời cô dâu chú rể đồng tay vào nhau. Sao anh không là chàng hoàng tử mà em đón say? Chỉ là gian đơn thôi như hôn hai anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ vô trước nàng công chúa. Em nhớ đêm này yêu anh muốn là luôn thấy em cười. Chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để phía trước cầm tay mãi không rời, và con tim
đường mong thời gian chẳng xa xôi đâu. Chỉ cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Rồi mà sau nhiều điều làm ta lo âu. Yes I know, yes I know. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đang say. Chỉ cần nhìn ra đêm thôi như hình hài anh nốt nay. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa. Đang nhớ đêm nay. Yêu anh muốn là luôn thấy em cười. Chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời. Cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi mãi không rời. Vì là ngày đầu tiên mà ta có nhau rồi. Và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Cuộc đời anh là để cho em riêng em.